Ở góc chợ một thị trấn nhỏ miền biên giới, người ta thường thấy một ông lão ăn xin rách rưới bên cạnh con chó gầy gò xơ xác. Không ai biết ông từ đâu đến, cũng chẳng hiểu sao ông lại ra nông nổi này. Nhiều người khuyên ông nên bỏ con chó đi cho đỡ khổ, vì thân ông còn chật vật, huống chi nuôi thêm một con vật. Nhưng ngày qua ngày, hình ảnh ông lão và con chó trở nên quen thuộc. Ai đi qua thấy thương thì ném cho vài đồng lẻ hay mẩu bánh. Con chó luôn nhanh nhẹn tha về cho chủ, hoặc cẩn thận ngậm đưa lại nếu ai ném thức ăn. Ông lão thông thả bẻ đôi, chia cho nó một nửa. Hai sinh vật cứ thế nương tựa nhau, sống lay lắc qua ngày. Một hôm, ông thợ dệt thổ cẩm đi ngang dừng lại, nhìn con chó thích thú, rồi hỏi mua với giá 30 đồng, nỉ mình làm việc tốt. Ông lão ngước đôi mắt đục ngầu, nói ngắn gọn: "Ta chẳng sống được bao lâu nữa. Anh đem nó về nuôi đi. Nó là con vật có nghĩa, có tình." Ông nhẹ nhàng vuốt đầu con chó, giọng chua xót. Con chó hạ thấp hai chân trước như van xin. Ông lão phải ôm nó vào lòng, dỗ dành rồi đẩy về phía người thợ. "Thôi, ngoan nào." Khó khăn lắm, người thợ mới dẫn nó đi. Nhưng chỉ 2 ngày sau, anh ta quay lại, dắt con chó giờ đã bóng mượt, cổ thắt nơ, trả cho ông lão. Nó không chịu ăn uống gì, chỉ nằm ủ rũ nhớ chủ. Người thợ thừa nhận: "Đúng là một con chó trung nghĩa." Anh thả tay, con chó lao ngay vào lòng ông lão, liếm bàn tay lạnh giá, vẫy đuôi mừng rỡ. Ông lão vuốt ve nó, rút 30 đồng trả lại. Người thợ xua tay: "Thôi, coi như tôi tặng ông. Nhờ vậy tôi mới biết thế nào là chó tốt." Mùa đông đến, gió lạnh rít từng cơn. Sáng hôm ấy, người ta không còn thấy ông lão nữa. Con chó nằm phủ phục bên đống chăn cũ, bên xác ông đã tắt thở từ đêm qua. Tiếng tru ai oán của nó vang lên từ sớm, khiến ai cũng rợn người. Chính quyền thị trấn đến lo hậu sự. Trong túi ông chỉ còn tấm thẻ thời Pháp cháy xém với con số 1938 và 30 đồng bạc. Quan tài được làm vội bằng vài miếng gỗ tạp, buộc giữa hai cây tre như cái thang, kéo bằng con bò già. Con chó vùng dậy, lon ton theo sau đám ma. Một đám đưa tiễn lặng lẽ, không tiếng khóc, chỉ có con chó xám và vài người đi sau, như mắc món nợ khó trả. Bên nắm mồ vô chủ, con chó nằm bất động, đầu gối lên đất mới. Nó tự đào một cái ổ nhỏ hình lòng chảo. 2 ngày sau, nó cũng chết ngay tại đó. Đám đất ven đường cứ lớn dần. Người qua lại, kẻ đi chợ, tự nhiên ném thêm hòn đá, nắm đất. Không ai bảo ai. Người đời truyền nhau, đắp một nắm đất lên đó thì làm việc gì cũng gặp may mắn. Nơi ấy được gọi là đất nghĩa. Cuộc đời có thể thay đổi, bạn bè bỏ rơi, con cái phụ bạc, người thân lạnh nhạt khi ta xa cơ. Sự nghiệp có thể tan thành mây khói, để lại ta cô đơn. Nhưng với con chó thì không. Dù chủ giàu sang hay khốn khổ, nó vẫn ở bên, chia ngọt sẻ bùi, sẵn sàng đi cùng đến tận cùng trời cuối đất. Khi trở về tay trắng, nó vẫn nồng nàn liếm bàn tay ta bằng cái ấm áp trung thành. Trên đời này, có người bạn nào tốt và trung nghĩa hơn thế?